Nếu bạn là một người Việt Nam sang Mỹ hoặc Nhật lần đầu, có thể thì bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy nhà ở đó trông rất lạ. Không phải là những ngôi nhà xây bằng tường chắc nịch như ở Việt Nam, tường gạch rất bền, mà có nhiều nơi lại là nhà gỗ, nhà tường mỏng hoặc là khung thép nhẹ, thậm chí có những nơi chỉ là mấy tấm ván ghép lại. Còn ngược lại, khi người Nhật hay người Mỹ đến Việt Nam nhìn thấy nhà gạch kiên cố xây bằng xi măng cốt thép, họ lại trầm trồ. Ở đây toàn những ngôi nhà như pháo đài. Cùng là con người trên trái đất, cùng là chỗ trú ngụ, vậy tại sao cách xây nhà lại khác nhau đến như vậy? Trước hết phải nói rằng cái gì ở đây cũng vậy, không phải là toàn bộ, nếu không các bạn lại cãi nhau, bảo là chưa từng đến chỗ nọ, chưa từng đến chỗ kia, hoặc là ở đó vẫn có nhà thế nọ, nhà thế kia cơ mà. Chúng ta đang nói về việc đa số và thậm chí là có những vùng rất đặc biệt. Trước tiên hãy đến với Nhật Bản. Đất nước này nằm trên một khu vực mà chúng ta vẫn gọi là vành đai lửa Thái Bình Dương. Một nơi mà những mảng địa chất khổng lồ va vào nhau giống như những chiếc xe phi đầu vào nhau. Kết quả là gì? Đó là động đất liên tục, gần như mỗi ngày đều có rung lắc, chỉ có là nhẹ hay là mạnh hay thôi, và đo đếm bằng mức nào. Ở Nhật người ta quen với cảm giác một cái cốc rung ở trên bàn, một cái đèn trần đu đưa một tí. Còn những trận động đất lớn thì đủ sức làm đổ sụp cả hàng nghìn ngôi nhà, gây sóng thần cao hơn những tòa nhà rất nhiều tầng. Mà bạn biết rồi, gạch thì sao? Gạch nó nặng và giòn, nó chịu nén tốt, nhưng hễ rung lắc ngang thì nứt và vỡ ngay. Khi đất di chuyển chỉ vài cm, bức tường gạch tưởng chừng kiên cố bỗng trở thành gánh nặng chết người. Nhật Bản vì thế buộc phải lựa chọn con đường khác, nhà nhẹ, làm thế nào mà dẻo và linh hoạt thì càng tốt. Từ xưa thì người Nhật đã nổi tiếng với nhà gỗ truyền thống, họ gọi là Minka hay là Machiya. Toàn bộ khung nhà là cột, kèo, xà gỗ, được lắp ghép bằng mộng và không cần đinh. Lý do là gì ư? Rất đơn giản, vì khi đất rung, nhà gỗ đung đưa mà không gãy, giống như cây tre trước gió. Cứ tưởng là yếu nhưng mà hóa ra lại là hay. Nhà gỗ Nhật Bản biết sống chung với động đất, mỗi khi có chấn động thì nó uốn mình theo chứ không đối đầu. Thời hiện đại, người Nhật đã thay gỗ bằng những thứ thép nhẹ và bê tông cốt sợi, nhưng nguyên tắc vẫn vậy, phải làm cho nhà rất là mềm. Họ còn chế tạo ra hệ thống chống rung, đặt nhà lên những lớp đệm khổng lồ để hấp thụ rung động. Còn kiểu xây móng thật chắc rồi là chồng gạch lên rồi là bê tông cốt thép như Việt Nam thì không phải ai cũng làm. Giờ hãy sang Mỹ. Bạn xem phim Mỹ thấy có những cái cảnh đánh nhau ở bức tường không phải là tường gạch mà lại là tường gỗ kiểu gì đấy. Thì từ thế kỷ 18, Mỹ là đất nước đã có diện tích rừng khổng lồ, đặc biệt là vùng Bắc và miền Trung Tây. Gỗ rất là rẻ, sẵn và dễ gia công. Khi dân cư di sang miền Tây thì họ không có thời gian chờ thợ hồ xây gạch xây tường. Thế là họ xây nhà một khung gỗ khá là nhanh, gọn, rẻ và dễ sửa, bởi vì tất cả những thứ đó đều có sẵn. Cả nước Mỹ mới hình thành một kiểu kiến trúc đặc trưng là nhà khung gỗ. Và cho đến tận bây giờ, rất nhiều nhà dân ở Mỹ vẫn là dạng này. Nhưng không phải là khung gỗ lụp xụp, bởi vì ở Việt Nam cứ nghĩ là khung gỗ nó thấp, nó bé. Bên trong vẫn có các lớp cách nhiệt, tấm chống cháy, khung chịu lực và hệ thống điện nước đi ngầm cực kỳ chuẩn. Mỗi ngôi nhà sẽ được bảo hiểm và kiểm định an toàn nghiêm ngặt. Quan trọng nhất, nước Mỹ cũng có nhiều bão, nhiều lốc xoáy, cháy rừng và động đất. Nếu nhà bị hỏng, họ tháo ra dựng lại là xong. Mà nếu dùng gạch như Việt Nam, vừa đắt, vừa nặng, vừa khó sửa, tóm lại là phải xây lại từ đầu. Khi một cái thứ gì đó quét qua, tường gạch là sập đổ ngay, còn gỗ thì nhẹ, dễ thay và giảm thiệt hại đáng kể. Thậm chí ở California, vùng hay chấn động, người ta còn dùng những khung nhà nhẹ. Còn ở Florida chẳng hạn, nơi có nhiều bão, họ dùng bê tông cốt sợi và vật liệu composite, chứ cũng chẳng mấy ai xây nhà bằng gạch nung bình thường như của chúng ta. Cái hay của người Mỹ là gì? Họ coi nhà là chỗ ở, không phải là tài sản để đời. Thế nhưng chẳng hiểu sao họ xây những ngôi nhà cứ bền chắc hơn cả ở Việt Nam. Nhưng thực tế là sau một vài chục năm, họ sẵn sàng dỡ đi, bán đất, xây mới. Còn người Việt Nam mình thì khác. Xây nhà ở từ đời con, đời cháu, đời chắt, đời chút, đời chít, nên phải chắc, phải nặng và phải vĩnh viễn. Vấn đề tiếp theo liên quan đến khí hậu. Ở Việt Nam thì cũng khác, nhiệt đới ẩm, mưa nhiều, không có động đất, không có bão tuyết, không có lốc xoáy nhiều như ở Mỹ. Vì thế xây nhà gạch bê tông là rất hợp lý, bền, chống mối mọt và chống cháy. Gạch nung cũng rẻ và sẵn, xi măng thì nội địa cũng có, cát đá thì ngày xưa đầy sông, nhân công lúc nào cũng dồi dào. Trong khi nếu dùng nhà kiểu như của Nhật hay của Mỹ thì chi phí bảo trì cao, dễ mục và dễ hỏng. Hãy nhìn xem những ngôi nhà toàn gỗ, nó quý và nó đắt cực kỳ. Ngoài ra, cái văn hóa an cư lạc nghiệp đã ăn sâu vào tâm lý của người Việt Nam. Một người đi làm mấy chục năm có bao nhiêu tiền cũng gom góp để xây cho một cái nhà thực sự đàng hoàng. Có nhiều người còn xây nhà thật to, không quan tâm bên trong có nội thất hoặc là chát chít như thế nào. Với người Việt Nam, căn nhà không chỉ để ở mà còn là biểu tượng của sự thành đạt, của uy tín, của nhà này to là nhà kia bé. Thế nên người Việt Nam luôn muốn nhà kiên cố, tường thì phải dày, mái thì phải chắc,
cột thì phải to. Cái thói quen đó đi cùng lịch sử. Từ những ngôi nhà cổ ở Bắc Bộ bằng gạch cho đến những biệt thự ở Pháp, ở Hà Nội, rồi đến những ngôi nhà bê tông ở Sài Gòn, tất cả đều mang tinh thần cái gì cũng phải kiên cố. Trong khi ở Mỹ hay ở Nhật, họ xem nhà như một chiếc áo, mặc chật thì thay, mặc rách thì đổi, đất ở đó vẫn còn. Nếu nhìn trên bản đồ thế giới, bạn sẽ thấy những vùng mà động đất, lạnh hoặc có bão thường là nhà nhẹ và linh hoạt. Ví dụ là Nhật, Mỹ, Canada. Những vùng mà khí hậu nhiệt đới ít thiên tai thì thường là nhà nặng và kiên cố. Những vùng sa mạc khô nóng thì sẽ là nhà đất nung, dày và giữ nhiệt. Nói cách khác, thiên nhiên chính là kiến trúc sư lớn nhất, chứ không phải là con người thích gì và xây cái đấy. Bây giờ hãy thử đổi vai một tí. Giả sử một buổi sáng thức dậy, người Việt Nam bỗng quyết định bỏ hết thói quen xây dựng nhà tường gạch, bê tông kiên cố mà chuyển sang kiểu Mỹ, kiểu Nhật. Nào là khung gỗ, nào là khung thép nhẹ, nào là vách tường mỏng như một cái áo khoác. Nghe thì hiện đại, sang trọng, nhanh và rẻ hơn. Nhưng cái nhà đó đặt vào kiểu khí hậu Việt Nam thì bạn sẽ nhanh chóng thấy rằng kiến trúc này là thứ không thể copy-paste từ nước này sang nước khác. Mỗi nơi có một điều kiện thiên nhiên và thổ nhưỡng riêng, và chỉ cần sai một tí thôi là cả ngôi nhà có thể biến thành thảm họa. Đầu tiên phải nói đến độ ẩm, thứ luôn đứng đầu bảng xếp hạng kẻ thù của vật liệu nhẹ. Việt Nam, đặc biệt là miền Bắc, có những tháng độ ẩm rất lớn, trời nồm như thể bạn đang sống trong một cái hộp chứa đầy hơi nước. Một thanh gỗ đặt trong phòng còn mốc xanh mốc đỏ sau vài tuần, huống chi là các khung nhà. Những cái khung nhà như vậy vốn được dùng phổ biến ở Mỹ sẽ phồng rộp, sẽ nở bung, sẽ bong keo ngay lập tức khi mà gặp mùa đông. Thậm chí ngay cả khung thép nhẹ nếu không được xử lý chuẩn cũng han rỉ vì hơi ẩm tích tụ ở trong tường. Một ngôi nhà kiểu Mỹ ở Việt Nam có thể đẹp trong vài ngày đầu, nhưng chỉ qua một mùa mưa, một mùa nồm thôi thì bạn sẽ biết ngay. Nhưng mà độ ẩm chưa phải là nỗi lo lớn nhất. Mối mọt ở Việt Nam thực sự là cấp độ quái vật. Nếu ở Mỹ người ta chỉ thỉnh thoảng phải kiểm tra mối thì ở Việt Nam, mối không chỉ kiểm tra bạn, chúng còn ghé thăm luôn. Chúng có thể ăn xuyên từ tấm gỗ này sang tấm gỗ kia, gặp rỗng ruột cả một dầm gỗ chỉ sau vài tháng. Và khi bạn đã phát hiện ra thì bức tường đã yếu như một miếng đánh ra ngâm nước. Ngày xưa không biết bạn ở quê còn nhớ không, chứ mà đêm xuống là nghe tiếng mối, tiếng mọt nó cứ ken két rất rõ ràng. Thành phố bây giờ thì không nghe thấy, nhưng ngày xưa ở quê nghe rất rõ. Cứ hình dung một cái căn nhà khung gỗ mà đứng ở Hà Nội mùa mối bay mà xem, ôi thôi, không biết nói như thế nào. Cả nhà sẽ trở thành một bữa tiệc buffet cho bọn mối. Và như thế chỉ trong vòng một vài năm, vật liệu gỗ làm sao mà sống nổi. Giờ thử đảo ngược câu chuyện, nếu người Nhật hay người Mỹ đem kiểu xây nhà Việt Nam, tường gạch dày rồi bê tông cốt thép sang chính đất nước của họ, thì chuyện gì sẽ xảy ra? Kết quả có khi còn nghiêm trọng hơn. Nhật Bản mỗi năm có hàng nghìn trận động đất, trong đó có nhiều trận động đất mạnh, rung như mở chế độ vắt của máy giặt công nghiệp. Nhà gạch, nhà bê tông cực kỳ nguy hiểm trong rung lắc vì bản chất của chúng là cứng và giòn. Khi nền đất rung, lực tác động lên một bức tường như vậy nặng gấp nhiều lần so với vật liệu nhẹ. Chỉ cần rung một tí thôi là tường nứt, cột xoắn, mái nặng thì đổ sập và cả khu phố sẽ biến thành một đống gạch vụn. Chúng ta từng thấy những cảnh tượng tương tự trong trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ năm 2023. Hầu hết những tòa nhà bê tông xây theo kiểu kiên cố đều sụp xuống như những quân bài domino. Chính vì vậy mà Nhật Bản gần như không bao giờ dùng tường gạch nặng. Họ chọn những vật liệu nhẹ như đàn hồi cao, dùng khung thép, khung gỗ, đặt nền trên hệ thống giảm chấn. Mục tiêu của họ không phải là đứng im mà là nhún theo nhịp đất. Trong động đất, cái gì dẻo mới sống, cứng thì lại gãy. Nhà Mỹ cũng vậy, đặc biệt ở California. Nhà gạch nặng nề rất dễ bị nứt toác ngay cả khi rung lắc nhẹ. Đó là lý do người Mỹ thích vật liệu nhẹ, không phải vì họ kém kiên cố mà vì họ muốn phù hợp với thiên tai của họ. Và đây chính là điểm cốt lõi. Không có kiểu xây nhà nào là xịn hơn hay là bền hơn. Nhà Việt Nam nặng chắc chịu gió tốt là nhờ tối ưu cho bão, cho mưa, cho độ ẩm, cho mối mọt. Nhà Mỹ nhẹ, nhanh, linh hoạt vì phù hợp với khí hậu và nhu cầu chống động đất nhẹ của họ. Nhà ở Nhật thì dẻo, nhẹ, co giãn vì họ sống với động đất mỗi ngày. Xây nhà cũng giống như may áo vậy. Không thể mặc áo mùa đông ở xứ nhiệt đới, không thể mặc một bộ quần áo cộc tay khi trời có tuyết rơi. Mỗi nơi có một bộ trang phục riêng và chính sự khác biệt này là cách con người thích nghi với thiên nhiên khắc nghiệt. Nếu mà đem trao đổi cho nhau, cả ba đều gặp thảm họa, Nhật, Mỹ hay là Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt